Nếu dân làng mang theo những lá cờ xấu vậy xa, con rối sắt sẽ chủ động tấn công dân làng sao? Mọi người đều biết cờ ác có khả năng xuất hiện trên kẻ cướp bóc. Nếu bạn mang chất độc hại đến cho các sinh vật khác, nó có ảnh hưởng đến phán đoán của các sinh vật khác đối với chúng không? Sẽ coi những sinh vật mang theo chất lượng kỳ lạ là kẻ săn mồi, ví dụ như để dân làng mang đến thảm họa. Sau đó xem những sinh vật khác đối với hắn thái độ như thế nào. Đầu tiên chúng ta triệu hồi một con rối sắt. Những con rối sắt thường bảo vệ dân làng, làm tổn thương dân làng thường không được thực hiện. Nếu con rối sắt nhìn thấy dân làng với lá cờ độc ác, hắn sẽ làm gì? Sẽ tấn công dân làng. Bây giờ hãy để dân làng mang theo lá cờ của thảm họa xem phản ứng của con rối sắt. Con rối sắt hình như không có phản ứng gì, lá cờ độc ác sẽ không ảnh hưởng đến phán đoán của anh ta. Hãy thử một tình huống khác. Sau khi để dân làng mang theo biểu ngữ thảm họa, định phản ứng của kẻ săn mồi, bọn cướp muốn tấn công dân làng, không coi những người dân làng mang theo lá cờ của thảm họa là người của mình.